Ta xuyên không thành sư tổ thánh địa, tu vi bình thường nhưng bổn phận cực cao. Câu chuyện bắt đầu tại Thiên Hồ, nhưng vì mất ký ức kiếp trước, ta trở thành một kẻ si tình. Mộng Giao đã lừa dối ta suốt 3 năm. Ta tưởng cô ấy là tiên nữ thuần khiết, nhưng sau lưng cô ấy lại phản bội ta để thân mật với Diệp Phàm, làm những chuyện dơ bẩn, thậm chí chấn động như vừa tỉnh giấc mộng. Ký ức kiếp trước của ta thức tỉnh, giờ thì ai thèm quan tâm chuyện này. Lương Nguyên, ta và Diệp Phàm chỉ ôm nhau ngủ một đêm thôi. Cần gì phải giận đến vậy? Sao ngươi không trưởng thành hơn? Nếu ngươi cứ tiếp tục như vậy, thì ta nghĩ chúng ta không cần phải tiếp tục nữa. Lời nói vừa thốt ra, các trưởng lão trong đại điện lập tức phẫn nộ. Đây là xin lỗi sao? Rõ ràng là kết tội. Hệ thống phát hiện ký ức kiếp trước của chủ nhân đã thức tỉnh. Hệ thống hiện tại đã được kích hoạt. Đối với hành động hiện tại của Mộng Giao, xin chủ nhân hãy đưa ra lựa chọn của mình. 1. Tiếp tục làm trò liềm đến cùng. Chân thành xin lỗi Mộng Giao để nhận được sự tha thứ từ cô ta. Kích hoạt hệ thống trò liềm vô địch. 2. Xưng bá chư thiên. Từ bỏ làm liềm chó khiến Mộng Giao phải hối hận. Tiêu diệt cô ta và Diệp Phàm. Kích hoạt hệ thống hoàn trả khi nhận đồ đệ. Ký chủ hãy lựa chọn. Ta chọn 2. Tin. Hệ thống hoàn trả từ đồ đệ đã kích hoạt. Xin ký chủ hãy hoàn thành nhiệm vụ càng sớm càng tốt. Chờ đã. Bước chân của Mộng Giao khựng lại, khóe miệng hơi nhếch lên. Các trưởng lão ở hai bên đại điện tức giận đến đỏ mặt tía tai. Xin ngài đừng làm kẻ si tình nữa được không? Ngài là sư thúc tổ của Thái Thượng Thánh Địa, ngài muốn cô gái nào mà không được? Sao? Nhận ra lỗi của mình rồi à? Ngươi có được địa vị như bây giờ đều là nhờ sự trợ giúp của ta. Không biết là ai cho người dũng khí lại dám ăn nói với ta như vậy. Cho liềm đã thức tỉnh rồi sao? Không rõ, để xem thêm đã. Lương Nguyên, ngươi có ý gì? Ngươi muốn dùng ân tình xưa để uy hiếp ta sao? Theo ta được biết, Thánh địa Giao Trì đang tuyển chọn thánh nữ. Công tôn trưởng lão của Giao Trì nể mặt ta mới đưa ngươi vào danh sách ứng cử. Ngươi sợ không được chọn, nghĩ ta còn giá trị lợi dụng nên mới đến đây xin lỗi đúng không? Xin lỗi phải có thái độ của người xin lỗi. Làm sao hắn biết được, sắp đến đại hội thánh địa vẫn nên tránh gây rắc rối. Phải tiếp tục dây dưa với hắn. Khi ta trở thành thánh nữ, ngươi sẽ phải trả giá. Hóa ra trong lòng ngươi, ta luôn là người như vậy. Được, ta hiểu rồi, ta đi ngay. Ta sẽ rời khỏi thánh địa Giao Trì, sẽ trả lại sự trợ giúp của ngươi với gia tộc ta. Từ nay về sau chúng ta không còn quan hệ gì nữa. Mộng Giao như hóa thân diễn viên kỳ cựu, nước mắt lăn dài nơi khóe mắt, quay đầu rời đi. Lần nào cũng dùng chiêu này để thao túng Lương Nguyên. 3, 2, 1, rất tốt. Ta sẽ chờ tin người tại Vong Tình Phong. Bây giờ mới nhận lỗi thì muộn rồi. Ngươi vừa nói gì? Vương trưởng lão, nếu trong 10 ngày không làm được, và Mộng Gia sẽ bị xử lý theo tội phản bội thánh địa. Gì cơ? Đó là tội diệt tộc đấy. Con kiến bỏ qua Mộng Gia cũng phải đánh gãy 6 cái chân. Tiểu sư thúc ngươi nỡ sao? Sao? Lời của sư thúc tổ ta không có giá trị sao? Có, đương nhiên có. Mấy năm nay chúng ta cũng chịu đủ người phụ nữ này rồi. Cô ta dựa vào danh nghĩa của ngươi mà ngang ngược khắp nơi. Vương trưởng lão, một mình kiểm kê tài sản cũng mệt đấy. Để ta đến giúp ngươi. Tốt lắm, tính thêm ta nữa. Lương Nguyên, ngươi chắc đang đùa với ta đúng không? Trò đùa này chẳng vui chút nào. Mộng Giao nhìn Lương Nguyên tuyệt tình. Phải thừa nhận lúc này mình có phần hoảng hốt. Chụp khách. Lương Nguyên, ta to gan. Danh xưng sư thúc mà ngươi cũng dám gọi sao? Ngươi cẩu nô tài, đợi Lương Nguyên quay lại tìm ta, sẽ cho các ngươi đẹp mặt. Chúc mừng ký chủ nhận được gói quà tân thù từ hệ thống. Nhận được khí chất trích tiên, vô linh căn, máy dò tìm. Hệ thống phát hành nhiệm vụ, thu nhận đồ đệ đầu tiên. Phần thưởng, tu vi Nguyên Anh. Ngươi thực sự muốn đối đầu với đám liếm chó sao? Thu nhận chó liếm vào Vong Tình Đạo, giúp chó liếm cai liếm chó sao? Ra mắt sư thúc tổ. Hệ thống kết luận, đám chính trị này cũng được coi là chó liếm chân chính, một kẻ bám đuôi chuyên nghiệp. Tuy nhiên, thiên phú của hắn không đạt tiêu chuẩn. Lương Nguyên nhìn chỉ số si tình 80 của đám chính trị, rời đi với tiếc nuối. Sao ta lại có cảm giác hôm nay sư thúc tổ hình như lại đẹp trai hơn? Lúc này, Lương Nguyên đang thăm dò dọc đường, vừa đến phòng tạp vụ của thánh địa, một tấm bảng vàng đã thu hút sự chú ý của hắn. Thiếu nữ này là kỳ tài tu luyện ngàn năm có một, mang mệnh cách nữ đế. Hiện tại nàng đang ở trong giai đoạn thấp nhất của cuộc đời. Khi gột rửa hết vẻ phù phiếm, sẽ tỏa sáng khắp chư thiên. Nhưng chỉ số chó liếm chưa đủ, không thể nhận làm đồ đệ. Nếu ta ép buộc nàng làm đồ đệ thì sao? Kết quả sẽ thế nào? Ký chủ có thể cưỡng ép nhận nàng ta làm đồ đệ, nhưng không thể kích hoạt phần thưởng hoàn trả. Nếu ta để cô ấy yêu ta, đưa chỉ số si tình lên tối đa rồi nhận làm đồ đệ, ngươi đối phó ta sao đây? Ký chủ khác đều nghĩ cách hoàn thành nhiệm vụ, còn ngươi thì lo đối phó với hệ thống sao? Mộng Giao trở về Mộng Gia, kể lại toàn bộ chuyện hôm nay ở Vong Tình Phong cho tộc nhân nghe. Ta không biết Diệp Phàm đã nói gì với ngươi, nhưng ngươi thật sự quá hồ đồ. Chúng ta bảo ngươi đi xin lỗi, kết quả ra sao? Ngươi lại đẩy toàn bộ Mộng Gia vào con đường cùng. Thực ra cũng không thể trách Lương Nguyên, là đàn ông ai chấp nhận nổi người mình theo đuổi, lại đi nằm chung giường với một người đàn ông khác chứ.
Huống hồ sau khi sự việc xảy ra, Mộng Giao còn cố tình đến nhục mạ hắn lần nữa. Đúng vậy, thật quá đáng. Mộng Giao nghe những lời của tộc nhân, chỉ cảm thấy như từng nhát dao cứa vào tim. Cơn giận khiến cơ thể ả run lên. Đừng cãi nhau nữa. Giờ phải nghĩ cách làm sao để được sự tha thứ của Lương Nguyên mới quan trọng. Còn làm sao được chứ? Cưới hắn đi. Không biết thân thể của ai đó dát vàng hay là dát ngọc. Người ta theo đuổi 3 năm rồi mà chẳng có chút biểu hiện gì. Nhìn nét mặt tộc nhân, lúc này Mộng Giao cuối cùng cũng hiểu, mất đi sự yêu thích của Lương Nguyên, ai chẳng là gì cả. Nhìn các người khiến ta cảm thấy ghê tởm. Phụ thân yên tâm, ta biết phải làm gì. Người đàn ông trước mặt 3 ngày trước còn là chó liếm, bị Mộng Giao chơi đùa đến quay cuồng. Nhưng giờ đây, hắn không chỉ tuyệt tình, còn thức tình hệ thống, đã thu nhận một nữ đế tương lai làm đồ đệ. Hắn muốn để cho Mộng Giao còn biết tự phụ này, nên trải hối hận và tuyệt vọng. Sao? Ta muốn về Giao Trì tản bộ, các ngươi cũng cản à? Công tôn đạo hữu vừa truyền tin cho ta, chuyện giữa ngươi và Diệp Phàm đã làm mất hết thể diện của nàng ấy. Hôm nay sẽ trục xuất ngươi ra khỏi Giao Trì, vừa hay cho ngươi tọa nguyện, đỡ phải chạy thêm một chuyến. Không thể nào, sư tôn thương ta như vậy, Lương Nguyên lại muốn dùng cách này để ép ta khuất phục, ta nói đúng không? Thật đê hèn, câm mồm. Ngươi có từng nghĩ, con tiện nhân sống phóng túng buông thả như ngươi, cũng xứng để ứng cử thánh nữ sao? Mặt mũi của Giao Trì thánh địa để đi đâu? Ta nói có đúng không? Ta cái đéo gì mà ta là lần đầu thấy được người mặt dày vô liêm sỉ như người đấy. Lớp mặt nạ che chắn cuối cùng đã bị lột ra. Mộng Giao lúc này vô cùng tức giận. Các ngươi giỏi lắm, truyền lời đến Lương Nguyên, 10 ngày nữa ta sẽ đến Vong Tình Phong. Giỏi cho Lương Nguyên, không phải muốn thân thể ta sao? Đợi đến khi ta hoàn toàn kiểm soát ngươi, ta sẽ để ngươi sống không được, chết không xong. Dưới Vong Tình Phong, Thiên Thu lúc này đang cảm thấy lo lắng và tự ti vì vết sẹo trên trán, sợ rằng Lương Nguyên vì đó sẽ ghét bỏ nàng. Chỉ là vết bỏng thôi, đợi ta đến tìm đan dược từ Đan Phong là được. Tiên sư nói có thật không à? Lương Nguyên mỉm cười, quay người bước lên núi. Nhìn Lương Nguyên quay lưng rời đi, Thiên Thu lại cảm thấy bất an, lo sợ mất mát. Tiên sư có phải vì ta nói nhiều mà người tức giận và bỏ rơi ta không? Đi nào, cô bé ngốc. Dạ, đến đây. Ánh hoàng hôn kéo dài bóng hai người, hợp thành một. Nhìn bóng lưng mạnh mẽ của Lương Nguyên, Thiên Thu khắc sâu hình ảnh đó vào tâm trí. Đặc biệt là câu cô bé ngốc này, nàng sẽ không bao giờ quên. Vào giây phút đó, bánh xe vận mệnh của nàng bắt đầu xoay. Bên trong đại điện vô cực phong, một nữ nhân ngồi trên ghế, toát ra vẻ lười biếng, dung mạo tinh xảo tuyệt luân, quý phái và trang nhã. Nàng chính là Lữ Kinh Mai, Thái thượng trưởng giáo. Lúc này, nàng đang nghe một nữ đệ tử báo cáo tin tức gần đây của Lương Nguyên. Thái thượng thánh địa có tất cả 7 mạch, Vong Tình Phong là mạch chính, nổi danh với Vong Tình đạo kinh. Dựa vào những hành động gần đây của Lương Nguyên đối với Mộng Giao, rõ ràng hắn đã bước vào con đường vong tình. 3 năm chịu nhục, bây giờ bộc phát liền gây chấn động. Ta quả thật đã đánh giá thấp tiểu sư thúc này rồi. Sư thúc tổ thực sự lợi hại đến vậy sao? Không chắc, nhưng khả năng là rất lớn. Tinh Nguyệt, đến kho riêng của ta lấy một món đồ. Pháp khí thiên cấp thượng phẩm. Trước đây, Lữ Kinh Mai luôn lạnh nhạt với ta, vị tiểu sư thúc này. Sao hôm nay lại hào phóng như vậy? Sư tôn từng nói, trước kia sư thúc tổ từng vướng mắc tình cảm với Mộng Giao, đã lãng phí rất nhiều tài nguyên trên người à. Sư tôn thực sự không đành lòng. Vì vậy, đặc biệt lệnh ta mang thanh kiếm này giao cho sư thúc tổ, hy vọng sư thúc tổ có thể vượt qua cửa ải tình kiếp. Thủy kiếm, kiếm tốt, tên rất hay. Hãy thay ta cảm ơn sư tôn của ngươi. Tinh Nguyệt nhất định sẽ chuyển lời. Cầm lấy mấy viên bích cốc đan này. Vong Tình Phong cũng chẳng có nhà bếp, nhưng ngươi là phàm nhân, không thể không ăn. Thiên Thu trong lòng dâng lên cảm giác ấm áp. Từ khi có trí nhớ, chưa từng có ai quan tâm đến nàng như vậy. Ở bên Lương Nguyên nàng mới cảm nhận được. Tiên sư sao lại đối xử với ta tốt như vậy? Ta xứng sao? Đi nào, gió lớn quá, vào đại điện ta bôi thuốc giúp ngươi xóa vết sẹo trên mặt. Nửa giờ sau, Thiên Thu soi gương hết lần này đến lần khác, vui mừng khôn xiết, vết sẹo trên mặt cuối cùng đã biến mất. Cảm tạ tiên sư ban ơn. Từ nay về sau, Thiên Thu nguyện làm trâu ngựa cho tiên sư, không từ điều gì. Khó khăn là mới trị khỏi, đừng để bị tổn thương lần nữa. Lương Nguyên nhìn thấy chỉ số si tình của Thiên Thu tăng vọt lên 70, hắn không ngờ lại tăng nhanh đến như vậy. Rất nhanh, sau 4 ngày tiếp xúc, chỉ số si tình của Thiên Thu cuối cùng cũng đạt 80%. Thiên Thu, quan sát những ngày qua, ta thấy ngươi tâm tính kiên định, bản chất thuần lương, ta muốn nhận ngươi làm đồ đệ, giúp ngươi khai mở linh căn, chuyển dạy vong tình đại đạo. Ý ngươi thế nào? Tiên sư, nhưng ta vốn không có linh căn, thực sự có thể sao? Ta nói được thì chắc chắn được. Đồ nhi, bái kiến sư tôn. Tin, chúc mừng ký chủ thu được đồ đệ đầu tiên, nhiệm vụ đã hoàn thành, phần thưởng cảnh giới Nguyên Anh đã được phát. Lương Nguyên cảm thấy linh khí trong đan điền dâng trào, sắp đột phá, trời đất biến chuyển, phong vân hội tụ. Thiên Thu, ta có một quyển vong tình kinh và 2 cuốn đạo pháp, hôm nay truyền cho người trước, sau đó sẽ tổ chức lễ bái sư cho ngươi. Đa tạ sư tôn. Lúc này, chỉ số si tình của Thiên Thu đã tăng lên 90%. Tin,
Chúc mừng ký chủ truyền thụ công pháp cho đồ đệ, vong tình kinh tàn quyển, kích hoạt hoàn trả gấp 8 vạn lần. Kim đan nguyên anh lôi kiếp sắp đến, ký chủ hãy chuẩn bị sẵn sàng để nghênh đón độ kiếp. Kim đan lôi kiếp có 18 đạo thiên lôi, sức mạnh tăng dần từ thấp đến cao. Với thực lực của ta, chống đỡ 9 đạo đầu tiên không thành vấn đề. Một đạo thiên lôi giáng xuống chiếu sáng cả hư không, đánh thẳng về phía Lương Nguyên. Ta nhớ lần trước gặp, hắn mới chỉ ở trúc cơ trung kỳ, hơn 10 ngày ngắn ngủi, lại trực tiếp độ kim đan kiếp rồi. Lữ Kinh Mai song thủ kết ấn, một la bàn gỗ hóa thành đại trận phong tỏa, bao phủ toàn bộ vong tình phong. Ngay khi Lữ Kinh Mai hoàn tất mọi việc, đã có vài đạo lưu quang bay đến, toàn bộ chiến lực cao nhất của Thái Thượng Thánh Địa đều tụ họp về đây. Ra mắt trưởng giáo. Không ngờ hôm nay kim đan kiếp của tiểu sư thúc lại thu hút các vị đến đây. Vừa hay, chúng ta cùng xem. Quả nhiên, đàn ông không làm trò liếm lại mạnh đến đáng sợ. Cửu chuyển kim đan là tư chất của tiên nhân, một ngày độ song kiếp xưa nay chưa từng có. Chỉ cần tiểu sư thúc không ngã xuống, chắc chắn sẽ giúp thánh địa chúng ta hưng thịnh thêm vạn năm. Sau khi nuốt viên kim đan trong tay, khí tức của Lương Nguyên đã đạt đến đỉnh cao. Kiếp vân vẫn chưa tan hoàn toàn lại tụ họp một lần nữa. Đến tốt lắm. Cửu Long Ly Hỏa Trưởng, 3 con hỏa long bay lượn kèm theo tiếng rồng gầm vang vọng, lao thẳng về phía kiếp vân. Bùm bùm bùm, 3 tiếng nổ lớn vang lên, gió lặng, mây tan. Ta nghĩ tiểu sư thúc đã lĩnh ngộ được tinh túy của đạo vong tình, nhập tình 3 năm, sau đó một ngày đoạn tuyệt tình cảm, đại triệt đại ngộ mới có thể lập tức ngưng thành nguyên anh. Ta đã nói mà, làm gì có ai lại si tình đến vậy. Hóa ra chỉ là vì tu luyện. To thật đấy. Nguyên anh trên đỉnh đầu của Lương Nguyên gần như to bằng cơ thể hắn. Nguyên anh thông thường chỉ to bằng một nắm đấm mà thôi. Các sư diệt nửa đêm không ngủ, đến vong tình phong của ta làm gì? Tiểu sư thúc độ kiếp gây động tĩnh lớn như vậy, đương nhiên chúng ta bị thu hút mà đến. Sư diệt tốt nha, nơi cần lớn thì đều đã lớn cả rồi. Tiểu sư thúc thật thẳng thắn, cái gì cũng có thể nói ra được. Ta nói là Nguyên Anh đã lớn hơn rồi, sao ngươi lại không tự trọng như thế? Chẳng lẽ ngươi nghĩ ta nói? Ta còn tưởng ngươi nói về tuổi tác chứ. Tin hot. Truyền thừa Thái Thượng Vong Tình Đạo tái xuất, đương kim phong chủ trong một ngày ngộ đạo lập tức xung kích Nguyên Anh, phá vỡ kỷ lục Nguyên Anh trẻ tuổi nhất Đông Châu. Chấn động. Hóa ra việc làm liềm chó chỉ là để tu luyện công pháp. Cái gì không thể nào? Đây chắc chắn là âm mưu của Lương Nguyên, muốn ta phải khuất phục. Không phải thèm muốn thân thể ta sao? Bổn tiểu thư cho hắn tọa nguyện. Mộng Giao đến trước cổng Vong Tình Phong, lấy ra lệnh bài mà Lương Nguyên từng đích thân tặng nàng. Nhưng tấm chân tình ấy chỉ đổi lại sự khinh thường của cùng với một cái nón xanh. Tài sản cần trả lại đã mang đến đủ chưa? Lương Nguyên, người thắng rồi, thứ ngươi luôn muốn giờ ta sẽ giao cho ngươi. Mộng Giao cắn chặt môi, từng lớp quần áo rơi xuống, rất nhanh đã trần như nhộng. Nhưng Lương Nguyên chỉ nhíu mày, hắn bộc phát uy áp Nguyên Anh, đẩy Mộng Giao bay thẳng ra ngoài. Uy áp Nguyên Anh kỳ, chẳng lẽ hắn thật là kỳ tài vạn cổ, phá 2 cảnh giới trong một ngày, thứ người khác từng dùng qua, ta chê. Mộng Giao vừa nhục nhã vừa hối hận, trong lòng dấy lên tiếc nuối, nếu lúc đầu ở bên Lương Nguyên, thì giờ vinh quang này cũng là của Nhớ lấy, ngươi còn 3 ngày. Lương Nguyên, ta biết sai rồi, đừng như vậy được không? Chúng ta quay lại như trước được không? Ngươi không phải là nhận ra lỗi lầm của mình, mà chỉ nhận ra những gì ngươi đang có sắp mất đi. Nói xong, Lương Nguyên biến mất, chỉ để lại Mộng Giao đứng ngẩn ngơ trong đại điện. Ta chưa đến bước đường cùng, ta vẫn còn Diệp Phàm. Đêm đó Diệp Phàm đã nói với ta, hắn bái một sư phụ rất thần bí, mọi chuyện vẫn còn cơ hội xoay chuyển. Cứ chờ đó, nỗi nhục hôm nay, sau này ta sẽ trả gấp trăm lần. Quả nhiên Giang Sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Tiểu sư thúc nói không sai, với loại phụ nữ này, phải vả đau mới tỉnh ra được. 3 ngày còn lại, các người hãy theo dõi Mộng Giao và Diệp Phàm thật kỹ, tạm thời đừng manh động, rõ? Trong một hang động vô danh, một thanh niên tuấn tú đang ngồi thiền. Hắn chính là Diệp Phàm, người trong lòng của Mộng Giao. Sư phụ, ngài nghĩ với tu vi hiện tại của ta, khả năng ám sát Lương Nguyên có cao không? Quân tử báo thù, 10 năm cũng chưa muộn. Kế sách bây giờ là ngươi phải rời khỏi Đông Châu, tìm kiếm những câu duyên mà ta đã nói. Đợi ngươi trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Ai? Nơi này không tiện ở lâu. Diệp Phàm cuối cùng cũng tìm được chàng Lương Nguyên hắn. Giao Nhi, theo ta rời khỏi Đông Châu, ta hứa với nàng, 10 năm sau chúng ta quay lại, sẽ bắt Lương Nguyên phải trả giá cho những gì hắn đã làm. Rời đi lúc này ta không cam lòng. Diệp Phàm, không thể nhờ sư phụ của chàng ra tay giết Lương Nguyên sao? Như vậy không phải là xong rồi à? Lại kịch bản kinh điển phế vật quật khởi à? Ta xác định Diệp Phàm này chính là khí vận chi tử trong truyền thuyết. Tiểu sư thúc, những người đối đầu với khí vận chi tử trong truyền thuyết, từ trước đến nay thường không có kết cục tốt đẹp.
Hơn nữa, họ rất khó bị giết. Khó không có nghĩa là không thể. Theo ta đến Vô Cực Phong, ta đi gọi người. Sư thúc cao minh, Lương Nguyên đã có bố trí cẩn thận. Bên Diệp Phàm vẫn còn đang tranh cãi với Mộng Giao. Diệp Phàm, ta không chờ được, ta muốn Lương Nguyên chết ngay bây giờ. Sao? Hiện tại người không thể giết một người vì ta sao? Diệp Phàm, đừng do dự nữa, người vừa rồi có thể là người của Lương Nguyên, mau rời đi. Mộng Giao, tin ta đi, bây giờ đi theo ta được không? Đột nhiên, 8 luồng sáng từ 8 phương phóng lên trời, hình thành một đại trận, khóa chặt Diệp Phàm và Mộng Giao tại chỗ. Đi, các ngươi muốn đi đâu? Lương Nguyên, kẻ phản bội Mộng Giao và Diệp Phàm, cuối cùng cũng phải đối mặt với sự trừng phạt của Lương Nguyên. Mộng Giao, ta nể tình trước kia đã cho người không ít cơ hội, ngươi không trân trọng thì thôi, ngược lại còn cấu kết với kẻ khác mưu hại ta. Nếu đã vậy thì đừng trách ta vô tình. Các trưởng lão, động thủ đi. Diệp Phàm và Mộng Giao hoàn toàn đơ tại chỗ, không ngờ Lương Nguyên lại dứt khoát như vậy, nói động thủ liền động thủ. Mau dừng tay. Lão già này không đơn giản đâu, may mà tiểu sư thúc gọi thêm người tới. Dừng tay, nếu không lão phù sẽ cùng các người đối đầu. Ngươi nói dừng tay là dừng tay sao? Ngươi to quá ha. Tôn sư tỷ, phải nhờ tỷ ra tay rồi. Trước đây, ta còn nghĩ là sư đệ mời ta ra mặt, cứ nghĩ là chuyện bé xé ra to. Nhưng xem ra, bây giờ thì ta phải cảm ơn sư đệ rồi. Tên Bạch Đầu Sinh này, 6.000 năm trước hắn đã giết đệ tử chân truyền của ta, bị ta dùng một kiếm chém chết rồi. Thật không ngờ hắn vẫn còn sót lại tàn hồn ở trên đời. Cái kịch bản chết tiệt này đáng lẽ phải xảy ra nhiều năm sau mới đúng. Dẫn Diệp Phàm với sức mạnh vô song, quét sạch Thái Thượng Thánh Địa để rửa mối nhục. Sao lại thành ra như này? Tất cả là tại con đàn bà bẩn thỉu này. Thành sự không xong bại sự có thừa. Bạch Đầu Sinh, mối thù giết đệ tử năm xưa, hôm nay cũng nên kết thúc tại đây đi. Sau khi ăn một kiếm, nguyên thần của Bạch Đầu Sinh đã hoàn toàn tan biến. Ai? Trả thù thì có ích gì chứ? Đệ tử của ta cuối cùng vẫn không thể sống lại được. Lương sư đệ, ta mệt rồi, về trước đây. Sư tỷ đừng vội. Lương Nguyên vung tay một cái, ngọc bội trước ngực Diệp Phàm liền bị hắn trực tiếp thu lấy. Tên tiểu tặc đáng chết, suýt chút nữa lại lừa được lão thân lần nữa rồi. Sao có thể như vậy? Ta còn lừa được cả bà già này cơ mà. Sao ngươi lại phát hiện ra? Lương Nguyên, tha cho ta đi. Ta thật sự biết sai rồi. Ngươi tha cho ta được không? Yên tâm, đau lớn của ta không bao giờ giết phụ nữ. Thật sao? Thật, ngươi đi đi. Hừ, Lương Nguyên, nhớ lấy, đừng nghĩ ta cảm kích ngươi. Đợi khi ta trở lại, sẽ khiến ngươi đẹp mặt. Mộng Giao đứng dậy, không thèm nhìn Diệp Phàm bên cạnh, quay người bỏ chạy. Đao lớn của ta không giết phụ nữ, nhưng ta vẫn còn một thanh tiểu đao đây. Ánh men, vô lượng thiên tôn, thiện tai. Còn có chiêu này sao? Thu Nhi, tu chân giới không giống thánh địa, nó cực kỳ tàn khốc. Một khi xảy ra xung đột với người khác, nhất định phải diệt tận gốc, tránh cho hậu họa về sau. Lời của sư tôn, Thu Nhi nhất định ghi nhớ trong lòng. Lương Nguyên, chẳng qua ngươi dựa vào tu vi cao, địa vị cao mà thôi, có giỏi thì áp chế tu vi xuống ngang bằng ta. Chúng ta đấu một trận công bằng, lúc đó ta mới tâm phục khẩu phục. Cho ngươi 10 năm, phế vật vẫn là phế vật, ngươi đi đi, ta không giết ngươi. Hừ, ngươi nghĩ ta sẽ tin ngươi sao? Ta lấy danh dự sư thúc tổ của thánh địa ra thề, lần này sẽ không giết ngươi, nhưng lần sau gặp lại sẽ là ngày chết của ngươi. Ngươi đi đi. Diệp Phàm thử lùi lại 2 bước, thấy không có ai phản ứng, liền quay đầu bỏ chạy. Chào bạn nhỏ, lâu rồi chúng mình mới gặp nhau. Ngươi không nói võ đức. Ta nói rồi mà, lần sau gặp lại sẽ là ngày chết của ngươi. Việc của Mộng Gia giao lại cho các ngươi, làm cho sạch sẽ không để sư thúc thất vọng. Sau sự sụp đổ của Mộng Gia, Lương Nguyên hoàn toàn gỡ bỏ danh hiệu chó liếm. Dưới sự chỉ dạy tận tình của Lương Nguyên, thực lực của Thu Nhi tăng tiến vượt bậc. Sư phụ, con còn phải áp chế bao lâu nữa mới có thể trúc cơ? Ít nhất phải chờ đến khi lễ thu nhận đệ tử kết thúc. Thời gian này con đừng nôn nóng. Lúc rảnh rỗi hãy đọc những cuốn sách này, chúng sẽ có ích cho con. Sư phụ, con hiểu rồi.
Chúc mừng ký chủ đã đủ điều kiện nhận đồ đệ thứ hai. Phần thưởng đạt được là ngộ tính vô thượng. Chức năng hoàn trả tu vi đã được kích hoạt. Má tao, nếu lão tử thu nhận nhiều đồ đệ thì ngày thành tiên sẽ không còn xa nữa. Sư thúc, trưởng giáo sư tỷ mời người đến bàn chuyện. Sư thúc, nhân dịp đại lễ khai sơn lần này, hy vọng người có thể thu thêm vài đệ tử để bồi dưỡng, chuẩn bị cho sự kiện Phù Dung Đài 3 năm sau. Phù Dung Đài là sự kiện mà các tông môn thánh địa của Đông Châu sẽ chọn một quốc gia để nâng đỡ. Quốc gia chiếm được lãnh thổ, tài nguyên và vận khí trong 3.000 năm tới đều thuộc về tông môn đó sở hữu. Nhưng để tránh tình hình leo thang, ma tộc thừa cơ xâm nhập, những tu sĩ từ Nguyên Anh trở lên bị cấm tham gia. Rõ ràng là tiên tử chuyển thế, lại bị khí vận chi tử của thế giới này che lấp ánh hào quang. Hắn muốn kéo đầy giá trị si tình của nàng rồi chiếm làm của riêng, nhưng một kẻ khinh thường chó liếm như ta sẽ không để hắn tọa nguyện. Tiền bối, có phải ngài nhầm rồi không? Thiếu gia nói rằng ta không có thiên phú, không thể tu luyện được. Không phải vậy đâu, ta thấy ngươi có thiên phú song linh căn thủy mộc, thuộc hàng trung thượng. Ngươi có nguyện bái ta làm sư phụ không? Thiếu gia, ta... Đáng chết, dám phá hoại kế hoạch của ta. Đợi khi ta trưởng thành nhất định sẽ khiến người hối hận. Nhìn ánh mắt cảnh cáo của Lương Nguyên và áp lực phát ra từ hắn, Trương Dương đành phải khuất phục. Tiên nhi, có lẽ trước đây là do ta nhìn lầm. Nếu ngươi có thiên phú, đương nhiên là chuyện tốt rồi. Nhưng ta không nỡ xa thiếu gia. Tiên trưởng, ngài có thể nhận cả thiếu gia của ta vào thánh địa được không? Đứa nhỏ này thật sự quá không biết điều, chưa chính thức bái sư đã đòi hỏi yêu cầu. Đúng vậy, hơn nữa linh khí của tên đó đã đứt đoạn. Em rằng cũng chỉ là tạp linh căn thôi. Hệ thống, ngươi thấy ta có thể giết chết Trương Dương không? Hiện tại chủ nhân không thể nào giết hắn được, nhưng nếu khí vận của hắn bị phá hoại, cùng với việc khí vận của chủ nhân tăng lên, giết hắn cũng không phải không thể. Trương Dương thiên phú quá kém, không thể ở lại Vong Tình Phong, chỉ có thể đi làm tạp dịch. Ngươi có đồng ý không? Mệnh ta do ta quyết, không do trời định. Dù có là kẻ phế linh căn, ta cũng sẽ làm nên chuyện. Ta nguyện ý. Bái kiến sư phụ. Đinh, chúc mừng chủ nhân đã thu nhận được đệ tử thứ hai. Nhiệm vụ hệ thống đã hoàn thành. Chức năng hoàn trả tu vi và lĩnh ngộ vô thượng đã kích hoạt. Đột nhiên, Lương Nguyên bị thu hút bởi một bảng vàng hiển thị giá trị si tình 100%. Hệ thống phát hiện, người này là Mục Trần, siêu cấp si tình, vạn năm có một. Hắn bị tình cảm trói buộc, không thể giác ngộ, nhưng một ngày nào đó sẽ vượt qua ai tình. Lĩnh ngộ của hắn sẽ được kích hoạt, có thể mở ra một con đường tu luyện. Không vấn đề gì, vong tình đạo của ta chuyên trị bệnh liếm chó. Tiểu tử, ta thấy ngươi rất có phong độ, nguyện ý bái ta làm sư phụ không? Đa tạ ý tốt của tiền bối, nhưng Mộc Trần đã là người của Huyền Kiếm Tông, sống là người của tông, chết là ma của tông. Hơn nữa, trong tông còn có người mà ta yêu. Thánh địa của ta có vô số nữ nhân xuất sắc, nam nhân tam thê tứ thiếp là chuyện bình thường, sắc dục như đào cắt xương. Thứ ta cầu chỉ là cùng một người đến già. Được, ta tôn trọng ý nguyện của ngươi, Tôn trưởng lão. Mời con gái của tông chủ Huyền Kiếm Tông đến thánh địa làm khách, cho cô ấy ở lại Vô Cực Phong. Khoan đã, ta nguyện bái tiền bối làm sư phụ. Không phải ngươi nói chết cũng làm quỷ của Huyền Kiếm Tông sao? Ở đó còn người ngươi yêu nữa. Sau khi chết, quay về Huyền Kiếm Tông cũng như nhau mà. Chỉ khi mạnh hơn, ta mới bảo vệ được người ta yêu. Sắc đẹp là dao cắt xương, thánh địa của ta nữ nhân quá nhiều, tâm người sẽ bị loạn. Mục Trần ta nổi tiếng là người kiên định. Sư phụ, ta có thể làm được. Ta thích những người thẳng thắn. Tốt lắm, ta nhận ngươi làm đồ đệ. Đa tạ sư phụ. Sau đó Lương Nguyên lại chọn ra vài môn đồ phù hợp, giao cho trưởng lão phụ trách hướng dẫn. Đây là nền tảng của Vong Tình Phong, Thái Thượng Vong Tình Kinh. Muốn luyện kinh này, trước phải quên tình. 8 chữ này khiến sắc mặt Mộc Trần biến sắc mặt hoảng hốt, 3 chân 4 cẳng lao thẳng ra ngoài điện. Ngươi đi đi, ta sẽ làm chủ, để Long Thần và Lưu Xương kết thành đạo lữ. Đừng, ta một lòng hiếu kính sư tôn, sao có thể bỏ đi được? Ta chỉ lo sư tôn truyền đạo, có kẻ nghe lén bên ngoài, nên mới ra ngoài kiểm tra. Được rồi, Thái Thượng Vong Tình Kinh được chia thành 3 giai đoạn tu luyện. Một là đoạn tình, hai là... Sư tỷ của các người sắp vỡ kiếp rồi, đi, ta dẫn các người tới làm quen. Bốn phía rừng tĩnh lúc này, nhiều đệ tử luyện khí đại viên mãn đang ngồi xếp bằng, đều là người sắp vượt thiên kiếp đến để quan sát và học hỏi. Bái kiến sư thúc tổ. Thiên Thu quay sang nhìn về phía Lương Nguyên khẽ mỉm cười. Đùng đùng đùng, 6 đạo thiên lôi rơi xuống liên tục, đều bị Thiên Thu hấp thụ. Đến đạo thiên lôi thứ 7, Thiên Thu bắt đầu đối sức, nàng lấy ra một tiểu tháp treo lơ lửng trên đỉnh đầu. 3 đạo thiên lôi cuối cùng đều giáng xuống tiểu tháp. Chỉ trong chốc lát, Thiên Thu bộc phát khí thế, chúc cơ thành công. Sư phụ, Thiên Thu không làm người thất vọng chứ? Sao không dùng ngay tiểu tháp để vượt qua thiên lôi? Nhất định phải tự hấp thụ làm gì? Kinh mạch bị tổn thương rồi đúng không? Con thế này, sư phụ rất đau lòng có biết không? Sư phụ cưng chiều như vậy sẽ làm con hư đấy. Đúng rồi, đây là các sư đệ sư muội mới của con, làm quen nhau đi.
Sư thúc tổ cưng chiều đệ tử như vậy không tốt đâu. Bọn ta cũng muốn được cưng chiều nữa. Sư thúc, có chuyện rồi. Lưu Xương lấy cớ tìm sư đệ Mục Trần, nhưng thực chất là đi gặp đại đệ tử Long Thần của Vô Cực Phong. Giờ Mục Trần đang gây náo ở cổng Vô Cực Phong. Tên trò liếm này quả nhiên vẫn không thay đổi bản tính. Long Thần ra đây, chúng ta hãy tay bo như hai thằng đàn ông. Ngu ngốc, hắn có tu vi kết đan hậu kỳ, người đòi đánh với hắn sao? Bái kiến sư thúc tổ. Giải tán đi, chưa thấy liếm cầu bao giờ à? Ngươi thật sự không thấy mình rất ngu ngốc sao? Lưu Xương căn bản không yêu ngươi không nhận ra sao? Không thể nào, nếu Lưu Xương không yêu ta, cô ấy sao có thể lặn lội ngàn dặm đến gặp ta? Người Lưu Xương muốn gặp là Long Thần, chẳng qua là viện cớ để trà trộn vào thánh địa thôi. Mục Trần im lặng, nhưng trên trán của hắn, Lâm Nguyên nhìn ra hai chữ không phục. Không phục sao? Hôm nay ta cho ngươi phải phục.